Hello mọi người, các bạn đang nhìn thấy hồ cá koi của mình, nước rất là trong đúng không các bạn? Để bật mí thêm nữa là trong suốt 2 năm vừa rồi là mình không cần phải thay nước cho hồ luôn. Lâu lâu chỉ có bổ sung một chút ít khi mà nó bị hụt nước thôi. Thì trong video này của Green Life, mình sẽ chia sẻ chi tiết cho mọi người những yếu tố rất đơn giản nhưng mà vô cùng quan trọng để có được cái kết quả như thế. Mình sẽ chia sẻ 3 nội dung chính sau đây. Thứ nhất là tổng quan hồ cá của mình khi mà mới setup ban đầu. Phần thứ hai đó là các cái vấn đề xảy ra khi mà mình bắt đầu thả cá. Và mình tin là rất nhiều bạn cũng đã gặp các cái vấn đề như này giống mình. Và phần thứ ba quan trọng nhất đó là những cái thay đổi mình đã làm cũng như cái hiệu quả của nó. Ok, đi vào phần thứ nhất, mình sẽ tóm tắt nhanh những cái thứ mình setup ban đầu. Thì cái hồ cá này là mình làm khi xây nhà luôn. Thì tổng thể nó dài khoảng hơn 3 mét, rộng hơn 2 mét và cái độ sâu mực nước nó khoảng 1,1 m. Thì các bạn có thể thấy trong đó cái ngăn lọc của nó rộng khoảng 50 cm như trên hình. Từ cái phần hồ chính thì mình sẽ đặt 3 cái ống dẫn nước về cái ngăn lọc. Một cái ống đường kính 90 dành cho hút đáy đặt ở chính giữa hồ. Ở hai đầu thì mình đặt hai cái ống 60, một cái dùng để hút nước trên mặt và một cái hút ở tầng lửng. Về nguyên lý hoạt động thì mình đặt một cái bơm ở cuối ngăn lọc để đưa nước đi theo một cái vòng tròn khép kín và đẩy nước vào hồ chính, rồi nước lại rút về ngăn lọc theo 3 cái đường ống ở phía trên, chảy qua cái hệ thống lọc và lại vòng về bơm. Cái bơm nước ban đầu mình để nó chia ra làm 3 hướng khi mà vào hồ. Ngoài cái thác nước chính ở kia ra thì còn có hai ống dẫn ra hai cái bên thành bể để đẩy nước theo hướng ngược chiều nhau. Mục đích là để nước đi theo cái vòng tròn ở trong bể. Về đáy hồ thì ở thời điểm ban đầu thì nó không có gì nha. Quay lại với cái ngăn lọc ấy, thì khi mới làm mình dùng hai cái loại vật liệu lọc vô cơ. Đấy là chổi lọc và cái tấm lọc bằng nhựa gọi là Zimat. Mình đã bố trí như trên hình, các bạn có thể thấy. Cơ bản là như vậy. Thì mình thấy cái cách setup này nhìn chung là nó hơi phức tạp, cũng khá là tốn kém, nhưng mà lại rất phổ biến khi mà các bạn tìm kiếm các cái thông tin hướng dẫn thiết kế hồ cá koi trên mạng. Đó mới là một vấn đề. Đây là một số hình ảnh hồ cá khi mà mình mới setup xong. Bây giờ xin phép được nói tiếp sang phần thứ hai. Đó là khi mà mình mới bắt đầu thả cá vào hồ. Thì trong khoảng 2 tuần đầu tiên ấy, đàn cá nó lạ nước nên là chỉ nằm im dưới đáy bể thôi, không ăn uống gì cả, cho nên là nước vẫn rất là trong, ổn định, bình thường. Bơm thì đương nhiên mình phải chạy 24/7 thôi nhá. Sau đấy khi mà đàn cá nó bắt đầu lên ăn ấy, thì mình thấy là một loạt các cái vấn đề dần dần phát sinh. Nhất là cái trên bề mặt hồ nó nổi rất nhiều cái bọt trắng. Mặc dù là mình đã có cái ống hút mặt nước để gom nó lại rồi đấy, nhưng mà không thể gom hết được. Cái này thì nhiều bạn setup tương tự như mình làm trước đây thì chắc cũng sẽ gặp phải thôi, mà rất phổ biến đúng không ạ? Tiếp đến nữa là một cái hiện tượng nước hồ bị vẩn đục, ngả màu xanh hoặc màu vàng hoặc là màu nâu. Thì cái tình trạng này theo mình tìm hiểu nguyên nhân chính đó là do tảo nó phát triển quá mạnh trong cái môi trường hồ nước. Những lúc như thế là hồ cá nhìn rất là xấu, hệ thống lọc thì không thể xử lý được nữa. Và cái phương pháp thường được áp dụng lúc đó là phải thay một phần bể nước. Và mình nhớ cứ tầm 1 tuần cho đến 10 ngày là mình phải thay nước một lần. Mỗi lần cỡ phải 30 đến 50% cái lượng nước của hồ. Cái việc này thì nó khá mất công, mất thời gian rồi tốn kém nước sạch đúng không ạ? Ngoài ra lúc đấy mình cũng được tư vấn là lắp thêm một cái đèn UV vào cái ngăn lọc để diệt tảo nữa. Rồi mình cũng mua. Nó có một chút hiệu quả nhưng mà rất là đắt và chắc chắn là có hại cho cái hệ vi sinh ở trong hồ cá. Vấn đề tiếp nữa đó là cứ sau khoảng từ 1 cho đến 1,5 tháng thì cái lượng phân cá mà nó dồn về cái ngăn lọc nó rất là lớn. Nó vừa làm cái quá tải cái hệ thống lọc rồi gây mùi hôi nồng nặc. Rồi muỗi cũng xuất hiện rất nhiều ở cái khu đấy nữa.
Lúc này thì không có cách nào khác là mình phải vệ sinh cái ngăn chổi lọc thôi. Việc này thì như các bạn biết là rất cực khổ và tốn kém thời gian. Thế rồi trong khoảng 3 đến 4 tháng sau khi thả thì đàn cá của mình nó cũng không phải khỏe mạnh lắm, nó chết mất mấy con. Mình nhớ khoảng 3 5 con gì đấy. Đấy, các bạn thấy là mình đã bỏ ra rất nhiều công sức, thời gian và tiền bạc để set up cái hồ cá này. Nhưng mà rồi cũng chưa đâu vào đâu cả. Nên thực sự lúc đó là cảm thấy rất là oải luôn. Ok, bây giờ sang phần quan trọng nhất nha. Đó là mình đã cải tiến cái hồ cá koi này như thế nào. Các bạn chú ý theo dõi kỹ đoạn này nha. Thì chính cái lúc mà mình cảm thấy hơi chán nản thì lại tình cờ xem được cái phương pháp lọc nước theo kiểu sinh học, hữu cơ. Mình tạm gọi là như vậy. Và mình thấy những người đi trước chia sẻ cái này rất đơn giản, rẻ tiền mà lại hiệu quả cao. Nên là đã quyết định thử đi theo hướng này. Thì đầu tiên mình lật hết các cái tấm bê tông mà đậy trên cái ngăn lọc ra. Sau đó trồng cái cây thủy sinh vào đó. Trồng hai loại cây thủy sinh chính đó là thủy trúc và cây lá nếp như ảnh các bạn nhìn thấy. Vì lúc đầu do tiếc nên là mình vẫn giữ lại hai cái vật liệu lọc cũ, nên là cái chổi và di mát. Nhưng mà một thời gian sau thì mình quyết định bỏ hẳn hai cái này đi và thay nó bằng xỉ than, gạch vụn, vỏ hàu này. Những cái vật liệu mà không phải là nhựa, mà có hình dạng nhiều lỗ nhỏ li ti, với để tăng cái diện tích tiếp xúc với nước và làm cho vi sinh có lợi phát triển được nhiều hơn. Theo mình hiểu là như vậy, và các bạn có thể sử dụng các cái vật liệu khác, ví dụ như là đá ba gian này, đá ong nếu như mà khu vực các bạn dễ kiếm. Tiếp theo nữa là vào phần đáy hồ. Lúc trước thì như mình nói là không có gì cả, thì mình đã bổ sung một cái lớp sỏi, đá, rồi gạch vỡ dày khoảng 10 cho đến 20 cm. Cái lớp này thì nó cũng có cái tác dụng tạo môi trường thuận lợi cho vi sinh xử lý nước thôi. Cuối cùng nữa đó là thay đổi về luồng nước. Như mình đã nói lúc trước thì luồng nước trong hồ ban đầu là mình tạo xoáy vòng tròn và chảy về ngăn lọc theo 3 cái ống hút. Còn với cái phương pháp mới này thì mình không sử dụng hai cái ống nước ngược chiều tạo xoáy trong bể nữa, mà để luồng nước chảy theo cái một chiều thôi. Đó là chiều từ cái phía thác nước đến cuối cái góc bể chỗ giáp với cái ngăn lọc ấy. Sau đó mình đục một cái đường dẫn nước trên mặt nước từ bể chính sang ngăn lọc. Nước sẽ chảy sang ngăn lọc như các bạn nhìn thấy. Và công dụng của nó cũng tương đương như cái ống hút mặt cũ, đúng không ạ? Nhưng mà mình phân tích một chút là các bạn có thể dễ dàng thấy là nó đưa các cái chất bẩn trên bề mặt hồ về ngăn lọc hiệu quả hơn rất nhiều so với cách cũ. Bởi vì các cái chất bẩn hay bọt chỉ cần trôi nhẹ nhàng từ cái bể chính sang ngăn lọc thôi. Còn với cái phương pháp cũ thì máy bơm cần phải hút rất là mạnh thì nó mới đưa được cái chất bẩn qua cái ống hút mặt chui xuống tận đáy bể, vòng qua ngăn lọc, đúng không ạ? Nên với phương pháp cũ các bạn sẽ hay thấy trong ống hút mặt là hay có bọt trắng, vì nó không thể nào hút hết ra ngăn lọc được. Với 3 ống dẫn nước cũ thì mình đã bịt lại hai cái và chỉ sử dụng một cái ống hút nước gần phía đáy bể ở phía cuối để đẩy sang ngăn lọc thôi. Đấy, chỉ với những cái thay đổi như mình vừa mới làm thì sau một thời gian mình đã thấy hiệu quả rõ ràng luôn các bạn. Nhất là tính đến nay là đã 2 năm rồi, nước hồ rất trong và ổn định, không phải thay nước nhiều lần nào cả. Đã khỏe mạnh, không chết con nào. Ưu điểm nữa là mặc dù bây giờ ngăn lọc mình để hở ra nhưng nó không hề có mùi hôi các bạn nhé. Muỗi cũng xuất hiện rất là ít. Và từ đấy đến giờ mình nhớ là bể của mình bị mất điện cũng phải 5-6 lần, và mỗi lần từ 3 đến 5 tiếng, cá vẫn sống bình thường. Trong khi đấy thì mình rất hay gặp các cái bài đăng của một số bạn trên Facebook đăng tin buồn về bể cá bị mất điện có vài tiếng thôi mà có khi cá chết gần hết đàn, đúng không ạ? Đấy, đúng lại cá nhân mình đã mất rất nhiều học phí cho cái vụ này rồi.
nên mình muốn chia sẻ chi tiết để nếu bạn nào có ý định làm hồ cá thì có thể tham khảo cái video này. Nếu bạn đi đúng hướng ngay từ đầu thì chi phí bỏ ra rất là thấp và lại nhàn hạ, hiệu quả cao. Một cái nữa mình chia sẻ thêm là với những cái hồ cá to ấy, như tầm 15-20 khối trở lên cho đến hàng trăm khối thì các bạn có thể cân nhắc tham khảo thêm cái phương án làm hồ theo kiểu trải bạt. Nó rẻ hơn rất nhiều so với xây kiên cố bằng bê tông như mình đã làm, mà lại còn nhanh hơn và dễ tạo hình, tha hồ thể hiện ý tưởng. Ok, chắc là mình xin dừng video ở đây. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Nếu có bất kỳ cái thắc mắc nào mọi người hãy comment phía dưới nhé. Mình sẽ giải đáp tất cả trong cái tầm hiểu biết của mình. Bye bye mọi người, hẹn gặp lại trong các video sau.